Tôi không có áo mưa nên trốn mưa trong một quán nhỏ. Cà phê mưa, chỉ có mình tôi cùng dãy bàn im lặng. Và có lẽ cả hàng triệu giọt mưa nữa ngoài kia. Chúng đang rơi để tạo nên tiếng đàn mưa trên mái phố nghèo. Cô bán quán ngán ngẩm vì trời mưa nên tắt nhạc. Thế là thoát nạn. Bây giờ chỉ còn thứ âm nhạc thật sự, thứ âm nhạc tinh khiết của trời đất, nhạc mưa. Nhạc mưa có nhiều bè. Tiếng mưa gần xối bên hiên quán rào rạt, tiếng mưa xa ầm ào mơ hồ, và tiếng mưa xỏ giọt xen vào đếm nhịp trong chiếc xô nhôm cô chủ quán vừa đem ra hứng nước. Cả ngày bị cầm tù trong nhạc máy, thứ nhạc được chế tạo từ các phòng thu tối tân ở Hoa Kỳ mang nhãn hiệu hải ngoại, uốn éo, rên rỉ, giả vờ yêu, giả vờ đau khổ. Thoát ra khỏi nó không phải là chuyện dễ. Hàng xóm hệ cứ mở mắt là mở nhạc, nghe, nhào ra ngoài đường đâu cũng có nhạc, nghe, chui vào quán để làm việc, nghe, đến nhà bạn chị vợ túc thúc bật nhạc để khoe giàn máy xịn, phải nghe. Ôi, cho nên tôi phải thầm cảm ơn mưa. Cái im lặng tuyệt đỉnh do âm thanh dữ dội của mưa rơi mang lại đã trả cho tôi phút được trở về mình, được đọng lại cái nội tâm người hiếm hoi. Vâng, thật hiếm hoi trong thời buổi khuấy động của âm thanh mưu sinh thường nhật. Tôi sống một mình và hay nhớ những cái vớ vẩn trong những lúc mưa như thế này. Nỗi nhớ ấy có tên là mưa, nó như một bài hát không lời. Làm sao truyền dịch được những hạt mưa bé tí vào cái không cùng của tâm tưởng? Làm sao?